Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Nị có biết có một đất nước tên là Cộng hòa Czech không Nị? Trước đây người ta còn gọi đất nước này là Tiệp Khắc. Thì lần trước mình đã tìm hiểu về Eva Grieg, một nhà soạn nhạc người Na Uy rồi. Thì hôm nay cô sẽ giới thiệu cho Nị một nhà soạn nhạc khác đến từ Tiệp Khắc. Tên ông là Antonín Dvořák và ông cũng là người đã đưa âm nhạc dân gian của Tiệp Khắc đến với thế giới. Xuất thân của Dvořák cũng lạ lắm nha Nị. Sinh ra trong một gia đình có 9 người con, và công việc của gia đình thì chẳng có tí gì liên quan đến âm nhạc hay nghệ thuật hết á. Cha ông là một chủ quán trọ, kiêm thêm cái nghề giết mổ gia súc. Từ nhỏ Dvořák đã phải làm việc phụ giúp cha. Thì Nị tưởng tượng xem, xuất thân trong một gia đình như vậy, với một đôi tay gọi là chặt chém từ nhỏ, vậy mà Dvořák lại có năng khiếu về âm nhạc, và ông vẫn thường hay chơi violin để tiêu khiển cho khách trong quán trọ. Thì sau đó, cha ông gửi ông đến một người thầy tên là Antonín Lehmann để học tiếng Đức, với mong muốn sau này Dvořák có thể tiếp quản việc quản lý nhà trọ của gia đình. Nhưng người thầy tốt bụng đã nhận ra tài năng của ông và dạy ông chơi cả viola, organ, piano, và cũng chính người thầy này đã thuyết phục cha ông cho ông theo nghề nhạc. Đôi khi Nị, đời người chỉ cần một người thầy như vậy là đủ để mình bắt đầu trở nên xuất chúng rồi. Thì một trong những cú sốc đầu đời ập đến với Dvořák là lúc ông đem lòng yêu thương một cô gái tên là Josefina Čermáková và bị người ta từ chối. Đau khổ vì bị thất tình, nhưng mà sau đó ông đã vượt qua được cú sốc đầu đời này và kết hôn với Anna Čermáková, em gái của Josefina. Thì hai người đã sống hạnh phúc với nhau đến cuối đời. Bất ngờ chưa? Tình chị duyên em á Nị. Dvořák sáng tác rất là nhiều thể loại, từ symphony concerto đến những vở opera, oratorio, vũ khúc. Nào giờ mình đã nghe piano với lại violin nhiều rồi. Giờ thì nghe thử một khúc trong bản concerto dành cho cello của ông thử nha Nị. Thời gian đầu lúc mới tập sáng tác, ông gặp rất là nhiều khó khăn về tài chính. Nhưng mà may mắn là ông gặp được Johannes Brahms, một nhà soạn nhạc kiệt xuất mà mình sẽ nói trong những bài sau nha. Người này vừa là nhà bảo trợ vừa là bạn thân của ông luôn. Brahms đã giúp Dvořák được công chúng biết đến và cũng đồng thời giúp đỡ ông những lúc ông gặp khó khăn về tài chính. Âm nhạc của Dvořák cũng ảnh hưởng nhiều từ Brahms, đặc biệt là việc mang đặc tính của âm nhạc dân gian vào nhạc cổ điển. Nhưng mà khác ở chỗ là nhạc của Brahms thì mang âm hưởng Hungary, còn của Dvořák lại là mang âm hưởng của Tiệp Khắc, quê hương ông.
Vào khoảng năm 1892 á, thì Dvorak nhận được lời mời sang Mỹ giảng dạy, và ông đã nhận lời mời đó với một điều kiện là những sinh viên tài năng người Mỹ bản địa hoặc là Mỹ gốc Phi á, nếu họ không có khả năng chi trả học phí á, thì phải được miễn giảm. Và dĩ nhiên hiệu trưởng đồng ý, thế là Dvorak lên đường sang Mỹ. Thì trong giai đoạn này á, ông đã tìm hiểu về âm nhạc của người Mỹ gốc Phi và ứng dụng giai điệu này vào sáng tác của mình. Có thể nói rằng á, ông là một trong những người đã khai sáng cho xu hướng âm nhạc mới ở Mỹ. Nhờ ông mà mọi người đã hiểu được cái tính độc đáo trong âm nhạc của cộng đồng người gốc Phi và hình thành nên những trào lưu âm nhạc mới về sau này. Khoảng thời gian ở Mỹ cũng là khoảng thời gian cho ra đời một tác phẩm được nhiều người biết đến của ông, đó là bản giao hưởng From the New World. Bản này nổi tiếng đến mức vào năm 1969 trên con tàu Apollo 11 lần đầu đặt chân lên mặt trăng, Neil Armstrong đã mang theo tác phẩm này đi cùng mình. Giờ mình sẽ nghe thử một khúc trong chương 4 của bản nhạc này nha, cũng là chương cuối cùng đó nị. Giờ tưởng tượng mình đang đi trên một con tàu đến từ một thế giới khác, băng qua đại dương và những vùng đất xa xôi nha. Hùng tráng ha nị ha. Những năm cuối đời á, Dvorak quay trở về tiếp khách và tiếp tục cống hiến cho quê hương đến khi mất. Âm nhạc của Dvorak á, có nét bi tráng, sử thi, nhưng mà điều làm ông khác biệt so với những nhà soạn nhạc cùng thời á, là giai điệu đẹp, tình cảm và mang hình ảnh của quê hương ông. Giờ để kết thúc á, cô sẽ cho Nị nghe một ca khúc khác rất xúc động. Dù nhiều người á, không có biết bản này, nhưng mà cá nhân cô thấy á, đây là một bản nhạc rất hay. Tác phẩm có tên là Songs My Mother Taught Me, qua phần trình bày của một trong những nghệ sĩ cello hay nhất cô từng biết, đó là Yo-Yo Ma, và phần đệm piano của cô Catherine Stott. Giờ Nị nghe thử nha. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.